Thi công thì trong quá trình thi công thì chúng tôi luôn có một cái đơn vị gọi là đơn vị thứ ba độc lập chuyên hỗ trợ để kiểm soát được các vấn đề về môi trường, về quan trắc môi trường, như chúng tôi có thể kiểm soát bụi, kiểm soát tiếng ồn và kiểm soát cái chất lượng không khí. Và khi có những cái vấn đề bất thường xảy ra, chúng tôi có thể có những hành động ngay lập tức để khắc phục, để làm giảm thiểu được cái tác động tối đa xảy ra cho môi trường xung quanh. Đấy. Trong quá trình thi công thì chúng tôi cũng luôn nhắc nhở và nâng cao nhận thức của người công nhân, là bằng cách chúng tôi sẽ nhắc nhở họ và có những cái biện pháp để cho họ nhận thức cao hơn về vấn đề về môi trường. Trong quá trình thi công thì chúng tôi cũng luôn đảm bảo được là cái công trường luôn được, cái mặt nền nó được giữ ẩm để chúng tôi có thể kiểm soát bụi, tránh làm phát tán ra xung quanh. Vấn đề xung quanh chúng tôi quan tâm đến cái độ ồn làm ảnh hưởng đến người dân xung quanh, và chúng tôi luôn có những cái quy định và là những cái biện pháp để chúng tôi kiểm soát được cái độ ồn trong cái khung giờ cho phép. Chúng tôi luôn làm việc những công tác về gây tiếng ồn lớn, chúng tôi sẽ có những cái biện pháp riêng để chúng tôi giảm thiểu tiếng ồn, và chúng tôi hạn chế làm những công tác ồn vào ban đêm, và còn như là chúng tôi sẽ không thực hiện công tác quá ồn vào ban đêm. Ngày thì chúng tôi luôn có những cái buổi họp an toàn đầu giờ. Đấy là cái thời gian mà chúng tôi luôn dành thời gian để nhắc nhở người công nhân, người lao động, là người ta nhận thức thêm được về cái vấn đề trên công trường. Và chúng tôi luôn có cái chế tài xử phạt rất là nghiêm khắc dành cho những người nào mà chúng ta cố ý vi phạm trên công trường. Thứ nhất là chúng tôi sẽ dùng biện pháp, thứ nhất là cảnh cáo, và có thể là sẽ đào tạo lại an toàn cho họ. Trong trường hợp mà họ vẫn cố tình vi phạm, chúng tôi sẽ có những hình thức xử phạt bằng tiền mặt về phía công ty.